Năm 2025, các nhà thiên văn học một lần nữa xác nhận rằng ngân hà, nơi chúng ta đang sống, có thể thực sự nằm trong một vùng trống vũ trụ khổng lồ khác thường. Khu vực đặc biệt này được các nhà thiên văn học đặt tên là vùng trống KBC, có đường kính 2 tỷ năm ánh sáng, còn ngân hà của chúng ta lại nằm đúng tại trung tâm vùng trống khổng lồ ấy. 2 tỷ năm ánh sáng nghe chỉ như một con số thiên văn xa xôi, khô khan, nhưng nếu lần sâu theo manh mối này, ta sẽ rút ra được hai kết luận then chốt, làm thay đổi hoàn toàn cách con người nhìn nhận vũ trụ. Thứ nhất, sự tồn tại của vùng trống này đang thách thức mô hình vũ trụ chuẩn được giới khoa học sử dụng suốt hàng chục năm. Lý thuyết nói vùng trống KBC không nên tồn tại, nhưng dữ liệu nói nó ở ngay đó. Thứ hai, nó có thể giải đáp nghịch lý Fermi đã khiến nhân loại băn khoăn từ lâu. Vũ trụ có vô số ngôi sao và hành tinh, vậy tại sao ta chẳng tìm thấy một người ngoài hành tinh nào? Câu trả lời có thể rất đơn giản, vì nơi chúng ta sống quá hẻo lánh. Trong hai manh mối này, một chỉ ra rằng các quy luật vật lý có vấn đề, một cho thấy chúng ta đang bị cô lập. Tưởng chừng không liên quan, nhưng cuối cùng cả hai đều quy về một điểm: nơi chúng ta sống không hề bình thường. Chỉ một vùng trống vũ trụ đã đồng thời làm rung chuyển hai nền tảng nhận thức của con người về vũ trụ. Rốt cuộc nó trông như thế nào? Muốn hiểu sức chấn động mà vùng trống KBC mang lại, trước hết ta phải làm rõ cấu trúc vĩ mô thực sự của vũ trụ. Trong hình dung của phần lớn mọi người, các ngôi sao tụ lại thành thiên hà, các thiên hà liên kết với nhau, tạo thành những siêu đám thiên hà, xếp chồng tầng tầng lớp lớp, đan thành một mạng lưới vũ trụ dày đặc. Mô tả này không sai, nhưng chưa đầy đủ. Xét tổng thể, cấu trúc vũ trụ thực ra giống một miếng bọt biển nhiều lỗ. Ngoài những sợi vật chất dày đặc tạo bởi các thiên hà, còn có vô số khoảng không rộng lớn, đó chính là những vùng trống vũ trụ trong thiên văn học. Nhiều người bị hai chữ vùng trống đánh lừa, tưởng rằng nơi đó hoàn toàn không có gì, nhưng sự thật không phải vậy. Vùng trống chỉ là nơi có mật độ vật chất cực thấp, với số lượng thiên hà chưa bằng một nửa mức trung bình của vũ trụ. Nếu ví vùng dày đặc thiên hà như trung tâm thành phố rực rỡ ánh đèn, thì vùng trống là khu ngoại ô hoang vắng, nơi ngay cả ánh sao cũng vô cùng thưa thớt. Vũ trụ có đủ loại vùng trống, nhưng mức độ hoang vắng của vùng trống KBC hoàn toàn khác cấp độ so với những vùng còn lại. So với những vùng trống cùng loại đã biết, sự chênh lệch hiện ra rất rõ. Vùng trống Boötes có đường kính 250 triệu năm ánh sáng, trung bình cứ 10 triệu năm ánh sáng mới xuất hiện một thiên hà. Còn vùng trống KBC có đường kính lên tới 2 tỷ năm ánh sáng. Ngay cả siêu đám Laniakea bao quanh ngân hà khi đặt trong vùng không gian khổng lồ này cũng nhỏ bé như một hạt bụi. Nhưng còn cô quạnh hơn cả kích thước đồ sộ ấy là việc ngân hà của chúng ta lại mắc kẹt đúng giữa vùng hư không này. Đến đây, có lẽ bạn sẽ thắc mắc, một cấu trúc vũ trụ đặc biệt như vậy đã được các nhà thiên văn phát hiện ra sao? Muốn hiểu điều đó, ta phải quay về năm 2013. Năm ấy, 3 nhà thiên văn học đã phân tích thống kê dữ liệu quang phổ của 35.000 thiên hà, một nhóm số liệu bất thường khiến họ hết sức ngạc nhiên. Lấy trái đất làm tâm, trong bán kính 1 tỷ năm ánh sáng, mật độ phân bố thiên hà thấp hơn hẳn khu vực bên ngoài. Ngay khi vượt qua ranh giới này, số lượng thiên hà tăng thẳng lên gấp 1,5 lần. Nói một cách trực quan, ta như bị bao bọc trong một bong bóng trong suốt khổng lồ. Bên trong bong bóng lạnh lẽo, hoang vu, còn bên ngoài các thiên hà chen chúc, vô cùng náo nhiệt. 3 nhà nghiên cứu lấy chữ cái đầu trong họ của mình để đặt tên cho khu vực đặc biệt này là vùng trống KBC. Họ tưởng phát hiện này sẽ làm dấy lên thảo luận sôi nổi, nhưng thứ chờ đợi nó lại là làn sóng hoài nghi. Nhiều nhà thiên văn học không công nhận kết luận ấy. Họ cho rằng việc chỉ dựa vào quan sát để đếm số thiên hà vốn có một nhược điểm: các thiên hà xa dễ bị bụi liên sao che khuất. Nếu có quá nhiều thiên hà bị bỏ sót, dữ liệu mật độ tổng thể sẽ bị sai lệch trực tiếp. Vì tranh cãi quanh hạn chế quan sát này, tính xác thực của vùng trống KBC vẫn chưa thể được kết luận dứt khoát. Sau hơn 10 năm gây tranh cãi trong giới thiên văn, nó vẫn thiếu bằng chứng đủ vững chắc để đứng vững. Nếu thấy video hay và hữu ích thì cho mình xin một like và đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video khám phá tiếp theo nhé. Nhưng bước ngoặt xuất hiện vào năm 2025. Để tránh lỗ hổng của cách quan sát truyền thống, nhóm nghiên cứu đã dùng một phương pháp đo hoàn toàn mới: dao động âm thanh baryon. Nguyên lý của nó không phức tạp. Khoảng 380.000 năm sau vụ nổ lớn, không gian tràn ngập plasma nhiệt độ cao. Sóng âm lan truyền trong môi trường ấy giống như ném một viên đá xuống mặt hồ, tạo ra từng vòng gợn sóng. Khi vũ trụ tiếp tục nguội đi, những gợn sóng này vĩnh viễn in dấu vào cấu trúc phân bố vật chất, trở thành một thước chuẩn vũ trụ tự nhiên và chính xác. Bằng cách đo quy mô của các gợn sóng, các nhà thiên văn học có thể tính chính xác mật độ vật chất ở những vùng không gian khác nhau mà hoàn toàn không bị bụi liên sao cản trở. Phương pháp quan sát mới đã cho kết quả rõ ràng: vùng trống KBC thực sự tồn tại. Mật độ vật chất bên trong nó thấp hơn mức trung bình vũ trụ 20%. Kết quả tính toán xác suất cho thấy khả năng chúng ta sống trong vùng trống cao gấp đúng 100 lần so với vùng thiên hà thông thường. Đến đây, bong bóng vũ trụ bị hoài nghi và gác lại suốt hơn 10 năm cuối cùng đã có dữ liệu vững chắc làm bằng chứng. Sự tồn tại của vùng trống đã được xác nhận, nhưng một vấn đề mới lại nảy sinh: tại sao nó có thể hình thành?
Mô hình vũ trụ chuẩn Lambda CDM đang được giới học thuật chấp nhận không thể tiến hóa tự nhiên để tạo ra một vùng trống có cả quy mô lẫn độ thưa vật chất đạt tới mức của vùng trống KBC. Dữ liệu mô phỏng vũ trụ MXXL cho thấy độ lệch giữa vùng trống này và mô hình chuẩn đạt 6,04 độ lệch chuẩn. Trong vật lý, 5 độ lệch chuẩn đã đủ để được coi là một phát hiện khoa học đáng tin cậy. Con số 6,04 có nghĩa rằng trong bức tranh tiến hóa vũ trụ do mô hình chuẩn mô tả, xác suất hình thành vùng trống KBC là cực kỳ nhỏ. Nếu xét thêm vấn đề căng thẳng Hubble, độ tin cậy cho thấy mô hình chuẩn không đúng thậm chí lên tới 7,09 độ lệch chuẩn. Chúng ta đang ở giữa một vùng trống khổng lồ mà về lý thuyết vốn không nên hình thành. Đây là câu đố lớn đầu tiên mà vùng trống KBC đặt ra. Hoặc mô hình vũ trụ chuẩn lâu nay cần được sửa đổi lớn, hoặc hiểu biết nền tảng của con người về tiến hóa vũ trụ quy mô lớn đang có sai lệch căn bản. Ngoài ra, tác động của vùng trống KBC không chỉ giới hạn ở lý thuyết. Nó còn có thể giải đáp một câu hỏi kinh điển đã ám ảnh nhân loại hơn 70 năm, nghịch lý Fermi. Vũ trụ rõ ràng có đến hàng nghìn tỷ thiên hà và vô vàn ngôi sao. Xét về xác suất, các nền văn minh ngoài hành tinh lẽ ra phải hiện diện khắp vũ trụ. Nhưng ta đã tìm kiếm suốt hàng chục năm mà vẫn không thấy bất kỳ dấu vết nào của nền văn minh ngoài hành tinh. Có lẽ câu trả lời không phải vì các nền văn minh quá hiếm, mà vì nơi chúng ta sống quá hẻo lánh. Chúng ta bị mắc kẹt ngay giữa sa mạc vũ trụ rộng 2 tỷ năm ánh sáng này. Nơi đây ít thiên hà, vật chất lại nghèo nàn. Các nền văn minh tiên tiến rất có thể ra đời ở những vùng vũ trụ sầm uất, nhiều thiên hà và tài nguyên, còn giữa chúng ta với vũ trụ náo nhiệt ấy là một rào chắn trống trải dài hàng tỷ năm ánh sáng. Khoảng cách quá xa, không gian quá hoang vắng, tín hiệu không thể truyền tới nên cũng chẳng ai muốn đặt chân vào vùng hư không hẻo lánh này. Không phải vũ trụ im lặng, mà là chúng ta bị khóa trong một góc chết của vũ trụ, tự nhiên đã cách biệt với phần còn lại. Dĩ nhiên, giới khoa học vẫn chưa đi đến kết luận cuối cùng. Do quy mô mẫu quan sát hiện nay còn hạn chế, bức tranh thực sự của vùng trống KBC vẫn còn gây tranh cãi. Ta vẫn còn cách rất xa việc xác nhận nó với độ chắc chắn 100%. Nếu cuối cùng vùng trống KBC được xác nhận hoàn toàn, nó có thể trở thành một trong những phát hiện thiên văn lớn nhất của thế kỷ 21. Không phải vì nó cho ta biết vũ trụ rộng lớn đến đâu, mà vì nó cho ta biết lý thuyết của chúng ta hạn chế đến mức nào. Xin cảm ơn các nhà khám phá đã tham gia hội viên của kênh và tất cả các bạn đã ủng hộ qua Super Thanks, Super Stickers, Super Chat. Sự đồng hành của các bạn giúp Nusic duy trì và nâng cấp chất lượng nội dung mỗi ngày. Mình luôn trân trọng, ghi nhớ và sẽ nỗ lực làm tốt hơn trong từng video để mang lại những nội dung hữu ích nhất cho mọi người.